Cục 749 xử lý sự kiện Song Đao Thác Nhật tại Thượng Hải năm 1995. Tại Lục Gia Chủy, một tòa nhà chọc trời do người Nhật đầu tư mang hình dáng hai thanh đao thép, nâng đỡ một vầng thái dương. Thế trận này từng bị các bậc thầy phong thủy nhận định là Song Đao Thác Nhật của cục số 9. Chúng muốn dùng tà trận, âm mưu chặt đứt mạch máu kinh tế Thượng Hải, cho đến khi cục 749 can thiệp, phát hiện bên dưới tòa nhà còn chôn giấu di hài binh lính Nhật thời Thế chiến. Từ đó một cuộc đấu pháp kéo dài suốt 21 năm chính thức bắt đầu. Rốt cuộc chuyện này là thế nào? Mời các vị cùng tôi lắng nghe tường tận. Truyền thuyết kể rằng Cục 749 thành lập tháng 9 năm 1974 là một cơ quan vô cùng bí ẩn, với mục đích thành lập là chuyên trách xử lý những sự kiện siêu nhiên xảy ra trong dân gian, cũng như những hiện tượng kỳ quái không thể giải thích bằng khoa học. Và mời các bạn ăn miếng bánh, uống miếng nước, chúng ta bắt đầu vào câu chuyện. Hồ sơ Cục 749, câu chuyện phía sau có chút rợn người. Lưu ý nội dung video chưa được kiểm chứng, thuần túy là giả tưởng của AI. Vui lòng không coi là thật. Trước thập niên 90 của thế kỷ trước, khu vực phồn hoa nhất Thượng Hải là phố Tây, còn phố Đông ngăn cách bởi dòng sông vẫn chỉ là bãi hoang đầy bùn lầy. Không ai ngờ rằng vùng đất tầm thường này sắp trở thành chiến trường chính của cuộc đại chiến phong thủy Trung Hật. Càng không ai ngờ rằng người của Cục 749 đã bí mật điều tra từ lâu. Thượng Hải thời đó đang đau đầu vì sự nghèo nàn của phố Đông. Sông Hoàng Phố, mạch rồng của thành phố, vốn dĩ phải nuôi dưỡng hai bờ như bàn tay người mẹ. Thế mà phố Đông lại như đứa con không được sủng ái. Các cụ am hiểu phong thủy đều biết Thượng Hải không có núi lớn, linh khí hoàn toàn dựa vào mạch nước. Long mạch sông Hoàng Phố cuộn chảy khí thế bàng bạc từ Nam ra Bắc. Nhưng đến đoạn phố Đông, lòng sông đột nhiên mở rộng. Khí mạch như con ngựa hoang lạc lối trong sông, không những không tụ tài, mà còn ảnh hưởng đến kinh tế vùng đất này. Ngay cả cây trồng cũng kém phát triển hơn nơi khác để cải vận cho phố Đông. Thượng Hải đã âm thầm bố trí hai trận pháp phong thủy. Trận thứ nhất là kiến kiều tỏa long, xây dựng cầu Nam Phố và cầu Dương Phố, hai cây cầu như hai sợi xích sắt khổng lồ. Một đầu cột chặt phố Tây, một đầu cột lấy phố Đông. Ngày thông xe, các bậc lão phong thủy đứng bên sông nhìn ngắm, nói rằng linh khí mạch rồng Hoàng Phố đã bị khóa chặt, khiến linh khí tản mát quay về Thượng Hải. Quả nhiên không lâu sau, kinh tế Thượng Hải tăng trưởng vượt bậc. Trận phong thủy thứ hai quan trọng hơn, chính là tòa tháp Minh Châu phương Đông. Công trình cao 468 m này, nhìn từ dưới lên như thể xuyên thấu vào những tầng mây, đặc biệt là hai quả cầu khổng lồ trên thân tháp. Ban ngày phản quang như linh châu, ban đêm sáng đèn tựa mặt trăng treo giữa trời. Nhưng ít ai biết rằng hai quả cầu này hoàn toàn không phải để trang trí, vì trong phong thủy, hình tròn thuộc kim, kim sinh thủy, dùng kim khí thúc đẩy long khí Hoàng Phố. Đáng nói hơn là trung tâm hội nghị quốc tế cũng được bổ sung hai quả cầu, tạo thành trận dẫn long như 4 viên ngọc rồng, dẫn cả long khí sông Tô Châu về đây. Nhưng vật cực tất phản, để tránh long khí quá thịnh, phố Đông xây đại lộ thế kỷ, trồng đầy cây ngô đồng bên đường, dùng mộc khí tiêu hao bớt long khí. Cuối đại lộ, quảng trường thế kỷ đặt 8 cột vuông thuộc thổ, dùng thổ khí ổn định khí mạch, cuối cùng hội tụ vào công viên thế kỷ, tạo thành một nơi tránh mạch long sảo. Những năm đó, kinh tế phố Đông như được nhấn nút tiến nhanh, cao ốc mọc lên san sát. Thế nhưng ngay khi mọi người tưởng rằng ngày lành đã đến, năm 1995 xảy ra sự kiện trọng đại khiến phong thủy cả Thượng Hải đảo lộn. Cục số 9 của Nhật Bản muốn lấy đất Lục Gia Chủy, chi 7,3 tỷ xây tòa nhà cao nhất thế giới, chính là trung tâm tài chính thế giới sau này. Ban đầu không ai coi là chuyện lớn, nghĩ chỉ là thêm một tòa cao ốc. Nhưng khi bản thiết kế được công bố, Mao Tiểu Phương của Cục 749 nhìn bản vẽ mà tay run rẩy. Mao Tiểu Phương là chuyên gia phong thủy, tay luôn cầm bàn trắc khí bát quái bằng đồng, được cho là có thể nhìn thấu sự lưu truyền của khí trường. Ông chỉ vào tòa nhà, nói với cấp dưới đây không phải tòa nhà, mà là hai thanh đao thép cắm xuống Lục Gia Chủy. Trung tâm tài chính thế giới trên thiết kế có cạnh hình tam giác sắc lẹm, ở đỉnh tháp hở một lỗ tròn, nhìn từ xa như hai thanh quân đao đang nâng một vầng thái dương. Đây là trận Song Đao Thác Nhật độc địa. Tin tức lan ra, người dân bàng hoàng. Có người biểu tình tại cổng công trường, nhưng cục số 9 vờ như chỉ là trùng hợp. Thấy tiếng phản đối ngày càng lớn, chúng giả ý sửa lỗ tròn trên đỉnh thành hình thang ngược, vờ như nhượng bộ. Nhưng Cục 749 biết rõ, đây là âm mưu của cục số 9. Chúng trước đây ở Đông Bắc, Đài Loan đều từng phá hoại phong thủy, lần này lại nhắm vào Thượng Hải, muốn mượn trận Song Đao Thác Nhật chém đứt long mạch Hoàng Phố, rồi dùng long khí nuôi dưỡng Huệ thổ sĩ thần. Chờ khi sĩ thần thành hình,
sẽ thâm nhập các tổ chức tài chính Thượng Hải, khuấy đảo trật tự kinh tế. Cục 749 lập tức cử Mao Tiểu Phương dẫn đội đến Lục Gia Chùy khảo sát. Mỗi sáng lúc 4 giờ, Mao Tiểu Phương và Thu Sinh mang theo thiết bị đến bên bờ Hoàng Phố. Mao Tiểu Phương cắm 5 chiếc đinh gỗ đào xuống đất, xếp thành hình ngôi sao, mỗi đỉnh đặt đồng Càn Long Thông Bảo. Ở giữa đặt bàn trắc khí bắt quái. Đây là pháp ngũ tinh định khí của cục 749, có thể đo ra hướng đi của long mạch. Thu Sinh mở thiết bị phân tích khí trường. Đường kẻ màu xanh biểu thị khí mạch bình thường. Khi chĩa về phía công trường, đường kẻ chuyển sang màu đỏ chói mắt như bị thứ gì đó xé toạc. Không ổn. Mao Tiểu Phương nhìn chằm chằm vào bàn trắc khí, mày nhíu chặt. Long khí Hoàng Phố đến đây là đứt đoạn, bị ép đổi hướng về trung tâm thương mại. Tòa nhà này nếu xây xong, sát khí theo long khí tràn tới, thì các cửa hàng bên kia sẽ đổ sập, liên tiếp đo đạc 7 ngày. Họ còn phát hiện cốt thép trong công trường đều được xây dựng theo kiểu nghiêng. Mao Tiểu Phương lật xem lỗ ban kinh, bảo đây là sát kim của cục số 9. Có thể đẩy nhanh sự tụ tập của sát khí, cốt thép bình thường không bao giờ được chôn như vậy. Đáng sợ hơn là, một đêm nọ, Mao Tiểu Phương và Thu Sinh lèn vào công trường, ngửi thấy mùi máu tanh nồng. Dưới ánh trăng, họ nhìn thấy 3 kẻ mặc áo gió đen đang lén lút chôn thứ gì đó dưới nền móng. Sau khi nhóm người rời đi, Mao Tiểu Phương tiến lại đào lên xem, hóa ra là bột màu đen bọc trong vải đỏ. Mở ra xem, bên trong trộn lẫn cả những mảnh xương vụn. Có thể là hài cốt quân Nhật thời Thế chiến II được nghiền nát. Giọng Mao Tiểu Phương run rẩy. Liệu cục số 9 có dùng sát khí vong linh để nuôi dưỡng? Tả trật. Nếu vậy, thứ này hung hiểm gấp 10 lần sát khí thông thường. Thu Sinh vội lấy mẫu bột mang về, kết quả xét nghiệm phát hiện trong bột còn trộn lẫn chu sa và máu chó đen. Đây là công thức nuôi sát của cục số 9, có thể khiến sát khí bám chặt vào nền móng. Cục 749 triệu tập họp khẩn. Mao Tiểu Phương đề xuất 3 phương án phá trận: xây vài hồ nước trồng sen, dùng thủy khắc kim hóa giải sát khí; xây tượng hậu nghệ bắn mặt trời ở quảng trường Nhân dân, dùng thế xạ nhật áp chế thác nhật; hoặc xây tòa nhà cao hơn bên cạnh, dùng khí trường mạnh hơn áp chế sát khí. Nhưng 2 phương án đầu bị bác bỏ. Mao Tiểu Phương dùng bàn trắc khí suy đoán phạm vi hồ nước quá nhỏ, không cản được sát khí, ngược lại sẽ làm ô nhiễm Hoàng Phố, tượng đài quá dễ lộ. Cục số 9 chắc chắn sẽ phản chế, nói không chừng còn làm tổn hại khí trường quảng trường. Cuối cùng mọi người dồn vào phương án thứ 3, xây tòa nhà 632 m gần đó, tạo hình như cơn lốc, dùng khí trường xoáy lên cao để hóa giải sát khí, lên không trung triệt tiêu. Cuối cùng quyết định như vậy. Cục 749 báo cáo lên quốc gia sau khi nhận phê duyệt, liền tìm các kiến trúc sư hàng đầu đưa yêu cầu phong thủy vào bản thiết kế. Tường ngoài dùng kính trong suốt trộn sợi đồng tinh luyện từ mỏ Côn Lôn. Sợi đồng qua pháp tinh hóa tam thanh, phản xạ và chuyển hóa sát khí thành chính khí. Trụ cột bên trong đối diện khí mạch Hoàng Phố. Trong cột đổ bê tông trộn chu sa, củng cố thêm chính khí. Đỉnh tháp xây cột thu lôi hình rồng, vừa chống sét, vừa hội tụ chính khí từ không trung, nhưng cuối cùng vẫn bị cục số 9 phát giác. Một đêm muộn năm 2005, Mao Tiểu Phương đang chỉnh lý dữ liệu, đột nhiên thấy lạnh sống lưng. Cửa sổ đóng kín mà rèm cửa tự bay lên. Ngoài cửa sổ đứng kẻ mặc áo gió đen, mặt bị mũ che khuất, tay cầm thanh kiếm gỗ đào khắc phù chú của cục số 9. Kẻ đó giọng khàn khàn nói: "Các ngươi không thể phá hủy trận pháp." Kèm giọng Nhật rồi biến mất. Hôm sau, thiết bị đo khí trường hỏng, màn hình toàn nhiễu, các mẫu bột thu thập cũng biến mất. Mao Tiểu Phương biết cục số 9 phản kích, liền lệnh đội viên lắp đặt thiết bị phản sát quanh công trường, ngoài là bát quái đồng, trong chứa đá Tây Sa từ Côn Lôn, hấp thụ sát khí của đối phương, rồi chuyển hóa thành chính khí. Ngày thứ 3 sau khi lắp đặt, dây thép cầu hàng tại trung tâm tài chính đột nhiên bị đứt. Thực ra thuật sĩ cục số 9 đang làm phép phá hoại. Nào ngờ chúng ta đã chuẩn bị sẵn phản sát trận pháp, khi đối phương thi triển phép thuật cưỡng ép phá trận sẽ bị phản ngược lại, tự làm tổn thương mình. Lúc này, Mao Tiểu Phương và Thu Sinh đang bí mật giám sát, nhìn thấy mấy tên thuật sĩ hộc máu, cuối cùng phải tháo chạy. Mao Tiểu Phương thở phào nhẹ nhõm. Thời gian đến năm 2008, tháp Thượng Hải chính thức khởi công. Trong thời gian này, Mao Tiểu Phương quan sát tiến độ thi công và môi trường. Rồi công nhân rời đi, cầm la bàn kiểm tra góc độ xây dựng. Lệch 0,1 độ, hướng khí trường sẽ thay đổi, phải thật chính xác. Thu Sinh dùng thiết bị phân tích khí trường mới để giám sát. Một khi phát hiện sát khí, liền điều chỉnh tần số thiết bị. Đợi khi tòa nhà xây đến tầng 632 m, Mao Tiểu Phương leo lên.
chôn miếng ngọc bội rồng từ ngọc côn lôn vào cốt thép, vĩnh viễn tụ hội chính khí, áp chế sát khí còn sót lại. Năm 2016, ngày khánh thành tháp Thượng Hải, Mao Tiểu Phương đứng dưới, nhìn tòa nhà, kim bàn chắc khí trong tay. Đứng vững chỉ về long khí hoàng phố, theo lối xoắn ốc chậm rãi thăng hoa, tản ra khắp Lục Gia Chủy, mà trung tâm tài chính bên cạnh. Khí trường song đao thác nhật từng sắc bén, giờ chỉ còn dư âm, không còn chạm được vào long mạch. Không ai biết rằng, cuộc chiến phong thủy hơn 20 năm là cục 749 âm thầm bảo vệ. Lục Gia Chủy bây giờ, ánh đèn cao ốc sáng tận đêm khuya. Du thuyền chở khách lướt qua, người đời chỉ trầm trồ phồn hoa. Không biết dưới lớp bê tông này, từng có nhóm người dùng dũng khí giữ gìn long mạch Thượng Hải, bảo vệ cuộc sống bình yên. Có lẽ một ngày nào đó, khi bạn đứng bên bờ hoàng phố, vẫn có thể cảm nhận luồng chính khí ẩn giấu trong gió. Đó là sự bảo hộ của cục 749, điểm tựa quý giá của vùng đất này. Vâng, tới đây thì bánh đã hết, nước đã cạn, video đến đây cũng dừng lại. Nếu mọi người muốn xem nhiều video có nội dung tương tự, hãy nhấn thích và đăng ký kênh nhé. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.